Theo đường báo em nè. Chà, đang móc nó đây. Theo lưng mình luôn á, đúng rồi. Từ từ nha. Ý, nào ốp nào bắn á. Cục đá có nữa. Ốp. Ồ, sau lưng nữa. Nam Ngư là ai vậy anh Khao? Út, Rút ra. chờ xíu. Xong rồi, mày đâu Good? Xong rồi Good ơi. Rút vào. Hello Good. Một đầu ngựa Good.
What? Lụm đéo kịp. Đệt. Nó dụ mình vô run kìa. Sao? Rồi sợ gì trên đó. Đồ đè hiếp Team dưới đòi dụ mình vô run kìa. sợ gì bên dưới. Hello, Cal. UNLGABNHA, you over Canada. Ok không? Nãy giờ tưởng người Mỹ. Ok. Thank you. Rồi, 100 bit. Bootcamp ít khi nào nhảy lắm ơi, thiệt thề. Tay chân tôi độ mấy chậm chạp nữa, kêu tôi nhảy bootcamp nữa. Trời ơi, sao lụm súng? Trời, lụm súng lụm đạn nó còn mẹ nó. Đừng gạt nha, đừng gạt. Người nhà mình không á. Xong luôn hả? Chưa kịp làm gì luôn hả? Tôi bắn Trời ơi, chưa kịp làm cái gì luôn. Thôi rồi 4 bắn Dạ. 3 đừng nói gì nữa anh ơi. Trời ơi. Em coi như là không được tính tại vì em 200 binh, 250 binh không được. Trời ơi. Good luck Ok, happen. bắn từ trên xuống 2 viên. Má sao tôi lụm súng không vô đạn ta? Ngoài biển này có tem nha. Ừ. Biết mà, nãy gặp biết rồi nhưng mà tôi ít khi nào vô đó lắm. Nhảy run thì gặp nhiều. Nhảy run thì gặp. Chứ còn bootcamp có ít. Run với lại gì á? Paradise á. Thì gặp nhiều. Tại vì team tôi có đứa tới 250 binh lận. Nó mà vô mấy cái chỗ như bootcamp rồi nó làm không được gì á. Hai đứa luôn, hai đứa 250 binh. Ừ. Nên kêu tụi nó vô bootcamp khó lắm, tụi nó không chịu. Như Paradise thì được, Paradise thì nó có chỗ tụi nó xuống á, tụi nó không bị lắc dù á. Rune thì nó thoáng. Có phải nhảy à? Thấy rồi, nó đang xuống lại nè, nó đang xuống lại nhà trái nè. Rồi. Ok. Khu nhà bên trái, nhà vuông bên trái á, khu nhà bên trái. Mấy một thằng rồi đó. Ra biển rồi, ra biển rồi. Ngoài biển rồi. Ra biển rồi. Làm gì nó biết em lên rồi. Không biết nữa. Nó từ Tam Bang xuống á. Có thằng ra nè, có thằng ra khỏi khu nhà phải nè. Ôi bể đầu. Gần rồi nè. Hai bơm máu. Nè, yếu. Còn thằng nữa nha, còn thằng nữa. Rồi. Rồi heo.
Nó chạy giữa đường. Thank you. Có máu gì được không? Không có máu không có mẹ gì hết. Không có máu không có gì hết. Đó em ra đó. Gạt luôn. Tại anh Khánh gạt nó. À, Vì chứ em còn chấm máu không gạt đâu có máu đâu. Ấy. Đúng rồi. Team tụi tôi hay nhảy rune với Paradise đó. Tùy theo đường bay cái nào nó có gần. mấy kích nè. Ok. Tùy theo cái đường bay cái nào gần thì tụi tôi vô à. Ví dụ như đường bay gần rune thì tụi tôi vô rune, mà đường bay gần Paradise thì tụi tôi vô Paradise. Không thấy team tôi mà đuôi Ahihi á là team tụi tôi á. Team Ahihi là team tụi tôi. Đi kiếm cái nón, có cái nón. Bên trai có đang chiên của mình sao? Có. Tôi mở nhạc nghe cái. Nè, hôm nay bắn kiểu gì để mở nhạc. Relax. Rồi chơi ngu rồi. Ê. Ấy. Ủa sao hai cái luôn vậy? Tiếng bắn súng đúng không cả? Đúng rồi. 150. Đúng rồi, hai cái luôn, hai cái bắn cùng lúc. Bắn ngồi bo. Lấy xe rồi, một đứa lấy thính, đứa lấy xe. Ủa bo 1 là chưa có tính mà. Phải không? Bo 2 rồi. À. Có xe không? Bo này bo 2 nè. Được có hai. Tôi bật bắn đồ không thấy tính. Tưởng bo 1 Mới bắn xong rồi nó còn không á. đặt nhạc. Kiểm tra trước mặt. Bắn xong bắn tầm khoảng 2 phút nữa mới xuống tới. Đọc 1. Vô. Wow. Nóc qua nóc lại. Chơi server AS. Sao qua server AS được không? Hai người ở bên NA là mặc định đó là qua bên NA mà, trừ khi nào mà team tôi có người nào bên Cali á thì nó mới nhảy qua lại server C, còn hiện tại không có ai bên Cali á nên nó vẫn mặc định là bên NA. Rifle, thank you yourself nha. Cà phê nang người ta. Có khói luôn nha. Ví dụ như hai Thính hàng gì. hai NA hai C đúng không, mà nếu mà bên tôi NA á mà nó có một người ở Cali á thì nó sẽ về C. Chờ thính lên tem khác lên rồi. Mà
mà tôi bắn đã chậm rồi, bây giờ ông còn rủ tôi giờ si nữa sao tôi bắn nổi. Pin vàng thôi đã thấy khó chịu rồi. Nó bỏ tiếng nó lên nó bắn nhau. Nó bắn nhau rồi. Để nó lấy tiếng lên khỏi nó lại. Từ từ nha anh, tại vì ở bên đây em có nghe tiếng súng đó nha. Má cái đồ này nó hút đam nhiều, hút đạn, không dám lụm. Thank you ông nha. Sub. Kìa ngoài kìa kìa. Trong cái hàng rào. Trong hàng rào. Đây, trước mặt em này, trước mặt em, trước mặt. Từ từ hả? Bên phải Khánh đó, bên phải Khánh, bên phải Khánh. Yếu rồi Khánh ơi. Đi. Má không có tay cầm. Không có tay cầm khó chịu quá. Sorry anh mute mic, anh nói không nghe. Anh mute mic nãy giờ. Không có tay cầm khó chịu quá. Bắn bể giáp bể nón luôn em. Nó quất tôi vừa đầu viên vài màu. Lúc đó Ok. chấm máu hay hồn. SLR. Cái cá đẹp ghê anh. Tụi này vẫn không có tay cầm hết à. Ông lấy cái thơm. Có tay cầm không? Thơm á. Kệ cũng được nữa. Tôi có thính rồi. Luôn 300 rồi, có tem bắn thính nha. Ừ. Mình còn cây súng nữa. Mình dựa bò. Nhà này rút rồi nha. Ừ. Rút rồi mà tại sao khu nhà ở dưới mình chưa rút? Là nó không đi ngang được nữa. Mình dựa bò ấy. Bò nó nấp chùm. Nãy giờ mình bắn ở đây.
Vô bo. Bắn thính chưa? Bo ngược lại bên kia kìa. Ở bootcamp nhiều mà, tới Việt Nam nhiều. Gặp hoài cái gì. Mà gặp sau khi bootcamp không mà, tại tụi tôi không có, mấy thằng nhóc bên tụi tôi nó không chơi được. Hết thính rồi, xui vậy. Hết thính rồi, không bắn được. Rồi chuẩn bị nó lên. Lại dưới này bắn tiếng rồi. Việt Nam nhiều lắm. Tôi biết mà, game này dưới rồi Việt Nam chơi quá chừng. Tầm trễ trễ xíu nữa. Chơi trễ xíu nữa là một nùi luôn, Việt Nam không. Mà mấy ông ở vùng nào? Ở vùng nào của nước Mỹ? Ở tiểu bang nào á? Tụi tôi ở vùng East không mà. East Coast. Bên phải của nước Mỹ á. Cái này. Này không có rồi ta. Room 35 nè. Ngoài Không, bo, ngoài ngồi bo. cam với khu nhà này. East thì cùng giờ với tôi, West thì thua tôi 3 tiếng. Vẫn chưa thấy nha. Mẹ nó. Sợ tụi sau móc lên quá. Thí dụ như giờ ông ở West đúng không? Thì khi mà ông chơi với hai đứa, Có khói dưới rồi. hai đứa server Việt á, Hướng số mới không? Dưới đường anh. ông chơi với hai đứa server Việt á là bảo đảm ông sẽ về server C. 560. Bò nha. Vẫn chưa thấy mày, nó bắn đùng đùng mà chưa thấy được đó. Đến trong khu nhà nó bắn quá. Đúng rồi, khu nhà. Một viên ngay đầu. Khu nhà một viên ngay đầu nha. Ngay xe máy cài á. Vãi cá nồi. Góc này có người nữa. 2 viên trong nhà rồi không chết. Góc này có người nữa. Ừ. Chấm rồi. Đứa đang chạy đây. Thấy à? Gần em có người nha. Cốt, gần em có người. Nhìn đúng em nhìn. Carbon này không? Ừ. Đi. Con mẹ nó. Em không thấy. Đang can đỏ mà chạy không được. Không mà. Ở cỡ đó bắn hay lắm.
Tụi tôi đâu bao giờ gặp tình trạng đó ta. Chắc bị xui chứ không phải ấy đâu. Chắc bị lấy hết mẹ nhân phẩm rồi. Chắc bị lấy hết mẹ nhân phẩm rồi đó. Xui lắm luôn á, thiệt. Chứ tụi tôi không bao giờ bị cái tình trạng đó. Má hàng bùi này trâu dễ sợ ta. Anh bắn xong 2 súng anh còn đúng 2 viên luôn. Chạy không được, có cây cứu nè. Đang ke nó luôn, mình vừa nhấc cái đất là mình chạy, cái nó ke ngược lại mình. Cái mình anh ke cái thằng dưới, cái thằng trên đây nó cứ ke anh Cái thằng đầu đỏ đó bắn được hai thằng dưới rồi. Bắn được hai thằng dưới rồi. Mà bắn nóc em á, ở me anh vợ luôn. À, nhiều khi tại Nhật gần hơn á. Nhật gần máy chủ á, nó nhỏ đó giờ gần máy chủ ở Nhật hơn á. Nói chung cũng hên xui à, thiệt. Nó phải chứ cũng hên xui. Nhưng mà nhiều khi ngày hôm đó nhân phẩm mà bị lấy hết rồi, lấy hết nhân phẩm rồi. Trên này lúc trên đây cuối cùng tôi đôi nhưng trúng cái cây lại sao? Với màu thật. Thì mình đôi cái kêu cái keng một cái là thấy là hụt rồi. Với màu. Cái cây ở đâu có cần gì đâu. Đây, trên đây. Đúng rồi. CBC thì dễ vô NA hơn. Tại nó xét, không biết nó xét theo vị trí địa lý hay là nó xét theo máy chủ cũng không biết. Nó cân bằng giữa hai bên, nó định cân bằng giữa hai bên. Hồi xưa thì nó còn hồi xưa thì nó còn chọn server thì dễ chơi. Giờ nó trộn server rồi, nó xét theo vị trí địa lý, anh thử nó cũng hơi khó chịu. The hell, 1000 bit. Khánh nhảy Khánh. One thousand bit. 10 đồng. Cảm ơn bạn nhé. Ai? Đút cái đầu mày luôn, ai? Còn không vậy? Không biết cái thằng cưa này chỉ nóc thôi. Khánh bắn ai em? Ngoài chuông. Ôi hai bên.
chịu. Xí hả? Để bắt hết. Để bắt hết cái này à? Còn thằng ở ngoài Khánh nữa. Xí hả? Theo như tôi chưa bao giờ chơi si, tôi chưa biết nha, nhưng mà theo như mà mấy đứa nhỏ mà nó bên tôi nó bắn bên si á, tụi nó bên si á, tụi nó nói là si nó chơi liều mạng không à, em hiểu không? Nó không có kiểu như anh này nhấp nhả như mình, si nó liều mạng không mà, cứ đẩy mà đẩy theo số đông á, đẩy theo quân số á. Đông thì đẩy, đông đẩy thôi. Nó không có liều mạng, nó không có như anh này. Đạn. Sao nó chạy tới đó nó dừng lại vậy? Ủa sao đó nó đang chạy tới đó nó dừng lại ta? Nó nghe tiếng á. Nghe tiếng là nó dừng chỗ kia chứ, nó đang chạy gần tới cái cửa sổ có nó đứng lại. Ok, anh em tôi vô này uống nước kìa. Nó cứ chạy quanh. Mà team tôi hả? Team tôi chỉ có mỗi mình tôi là bắn dở nhất à. Mẹ già cả rồi lụm súng không lại. Thấy không, nãy kéo súng không? Kéo vô đạn không vô súng, ấy vô súng không vô đạn, một khi vô đạn không vô súng. Ủa bên kia nghỉ à? Bên kia không chơi nữa hả? Ủa? Tôi chưa chơi NC bao giờ. Mà tụi nó nói, mấy đứa em tôi nó nói thì C thì đa số tụi nó nhảy Paradise với Bootcamp nhiều. Mấy cái vùng xung quanh nó ít nhảy. Khi nào chơi hạt lắm thì nó mới nhảy xung quanh. Coi làm gì bù mắt á. Mù con mẹ nó mắt đấy. Những pha xấy súng đi vào lòng người. Đang phấn đấu lên 6k, lấy cái dù. Còn 22 ngày nữa không biết kịp không. Thế còn 22 ngày nữa lên 6k nổi không ta? All good Ông hết. bao nhiêu rồi? Tôi hình như 5,300 rồi phải. 5.200 hay 5.300 gì vòng vòng đó. Biết lên 6.000 nổi không biết. Bắn toàn chết không? Xuống chết. 3-4 hôm rồi đó nha, Quan liên điểm tục. nó là vừa tốt vừa kill. Không biết nó tính sao, tôi cũng chả rõ. Top kill, top với kill. Mà top tính điểm nhiều hơn kill. Mà 3-4 hôm nay rồi chơi mẹ xuống chết không. Nhảy dù không, chơi chưa được 5 phút 3 phút rồi chết. Ủa good, nói chuyện hết được hả em? Bị tắt tiếng luôn hả em? Tội nghiệp. Bị thằng anh lay qua. Gì? Top 1 có 3 điểm hả? Gì ít giờ? Tưởng top 1 À. phải cả 100 điểm. Đâu?
top 1 3 điểm á. Mà top 1 có 3 điểm gì hết vậy? Thì bắn không lên điểm đúng rồi. Bắn không có cảm giác lên điểm luôn á. Thì top 1 mới được 3 điểm chứ mày. 3. Ôi, căng thiệt. Ủa? Chấm đâu vậy? Đứa nào mới chấm bootcamp vậy? Đâu có thấy đâu. Tôi đợi chấm. Không biết nữa, tôi cũng chả rõ tính điểm kiểu gì biết. Bữa giờ nó bắn không nhích được 1 điểm. 1 điểm nhích cũng không nổi. Team này toàn là xuống Rồi, bootcamp, đứa nào cũng 4k điểm mà. 4k điểm bắn ghê à? Con mẹ nó rớt cái đất luôn. Cho em cái súng mấy anh Đại ơi. Chống hàm nhỏ. Trời mà nó line up nhau mình không dám bắn. Bên đâu hả? Bên nhà ba lầu hướng Đức. Nhà ba lầu hướng Đức nha. Không thấy không, tôi đâu có làm đâu mẹ gì đâu, đi vòng. Team tôi nó bắn hết. Việc nhẹ lương cao.